Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Kéo gần lại cụm đầu vô, tao thích mày. Xong rồi nghe tao nói vậy khoái quá trời, trả lời liền luôn, sợ sau mấy giây suy nghĩ đổi ý nữa. Đó là cái điều em mong muốn, vỡ hòa hạnh phúc vậy nó mới hay đó. Bây giờ thì Quốc Thuận xin mời quý vị chúng ta cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Xin chào hai em. Xin chào chị Hồng Vân, xin chào anh Quốc Thuận và xin chào tất cả quý vị khán giả đang xem chương trình. Em tên là Thanh Tịnh, năm nay 28 tuổi và hiện đang công tác ở trong quân đội ạ. Thanh Tịnh hả? Dạ. Còn nghe chưa nghe cái họ đâu. Dạ họ Hồ. Hồ Thanh Tịnh. Tên rất là Phật pháp ha. Rồi còn em. Dạ em chào chị Vân và anh Thuận. Em tên là Kim Sang, hiện tại là tư vấn bán hàng. Năm nay thì em được 18 tuổi, 10 năm rồi. Là 28 tuổi. 8 tuổi đó. Rồi. Để đoán coi, chắc có lẽ là em đi mua em sau thời gian em đi làm em có tiền và em muốn sắm một chiếc xe hơi và em đi vô Toyota Bến Thành và em gặp bé Kim Sang và hai người làm quen với nhau và sau đó kết thân với nhau và cưới nhau, đúng không? Đó là mô típ trong phim này. Còn đây nó khác. Khác đúng không? Lãng mạn hơn. Ôi, lãng mạn à? Dạ. Vậy thì kể cho anh nghe cái câu chuyện lãng mạn đó bắt đầu như thế nào? Cô này đi bán đồ ở gần chỗ doanh trại quân đội. Đó, chú bộ đội này đi ra mua đồ, mua một cục xà bông ví dụ vậy. Quen. Đúng không? Mua đồ. Dạ vâng. Sai luôn. Đúng không? Thôi chị em mình sai chưa? Sai hết luôn. Sai hết rồi. Bây giờ kể đi. Thì vợ chồng của em là học chung với nhau từ năm cấp 3. Lần đầu tiên gặp nhau thì là năm đó là lớp 11 á. Thì hôm đó là em đứng chờ trạm xe buýt. Thì thấy cô này cũng mặc áo dài, xong rồi cũng nhí nha nhí nhố cũng hồi đó ốm nho ốm nhách à. Cứ đứng hồi đó là có cái con nít nó khoái trứng cá anh, trái trứng cá, cứ đứng ở trạm xe buýt rồi nhảy bẻ trứng cá. Cái hơi cái đi xe buýt chung trạm xong rồi thấy xuống chung trạm luôn, xong rồi vô chung lớp luôn. Trời, vậy là học chung lớp. Như vậy câu chuyện của bạn bắt đầu từ trạm xe buýt định mệnh. Rồi, ủa như vậy là khi nào thì mới bắt đầu để ý nhau? Lúc đó thì em vô học lớp 11 chung với ảnh, chuyển trường vô chung nửa năm á, thì là em cũng thấy thích, tại vì giống như là có được xe duyên vậy đó, cái gì cũng có cùng nhau hết á. Diễn văn nghệ thì cũng diễn, sếp em với ảnh diễn chung, đi làm báo tường, đi làm xe diễu hành, Tất cả những cái hoạt ngoại khóa là đều gặp nhau. dạ. Ảnh có xe đạp, ảnh chở em đi học, từ từ em nảy sinh tình cảm, em thích ảnh trước. Anh có thích em không? Dạ lúc đó chưa để ý. Con Tại vì trai lúc đó nó trễ lắm. Hai hồi con lúc đó trai em lại để đi ý học một là... cô bé học lớp 10. có để ý rồi. Dạ. Sao đây chị chất quớt hết à? Cô lớp 10 thấy hay đi chung với vợ em bây giờ nè, thấy cũng hỏi bây giờ mày giờ tao thích nhỏ đó, giờ sao mày chỉ tao về chiêu ơi. Thì em cũng hí hửng mua được cái móc chìa khóa mới, thế là cũng ra muốn làm, nhưng đó bất ngờ là tháo cái móc chìa khóa cũ của cái trên xe của người đó đi. Xong rồi gắn cái móc chìa khóa mới của mình vô, mình tưởng vậy là ngon rồi. Ai dè là cái móc chìa khóa cũ đó lại là cái móc chìa khóa mà kỷ niệm của người ta, là bể kèo lớp 10 từ đó. Sau này cưới nhau rồi thì em mới nhiều khi gác tay anh chán suy nghĩ, nhiều khi đó là cái âm mưu, có khi là Lúc đó thì em thích mà em tức lắm, là mình thích mà cứ đi hỏi mình để cô người khác không à. Buồn. Bữa sau á cái em không muốn gặp ảnh, bữa đó không đi học, không muốn gặp ảnh nữa. Thì cả ngày em đó em cũng bồn chồn lo lắng chứ, tại vì lúc đó là em cũng thích rồi. Tối đó em quyết định là cúp học thêm luôn. Qua nhà coi tình hình làm sao, cũng chờ một hồi lâu đâu có chịu ra đâu. Thế sau ra thế là em lấy xe đạp chở đi một vòng công viên, thế là tâm trạng tốt lại. Đứng trước nhà cũng nói chuyện hồi lâu, cái nói thôi chưa cũng đi vô, nói chung quay vô rồi. Thì em mới giống như lúc đó có cái gì mách bảo á, em nắm tay lại Đó. động tác là em áp hai tay vô má rồi kéo gần lại cụm đầu vô, tao thích mày. Wow. Anh nghi
nghĩ đâu mà có đó mà, đúng không? Thấy không, anh đã mồi trước rồi. Mày tao Đúng rồi, hồi cấp 3 là toàn mày tao mà. Bây giờ Mày Mày Tại tao sao 3 không năm nói là trời tôi luôn và á chị. bạn, Tôi với Mày bạn tao, cảm cậu giác nó mới có gần. nhiều ấy lắm. thế là rồi em thì sao? Xong rồi Em cái- có trả lời rồi không? Trời ơi, em là trả lời nhanh như chớp luôn á, coi như là sợ mất món. Sợ mất Coi món. như là Mày bây giờ nói nha, mày nghĩ sao mà tao không thích? tao cũng thích mày. Trong lúc yêu đương nhau thì chắc là tình cảm rất là đẹp đúng không? Dạ, ảnh cũng lãng mạn lắm. Nói chung quen nhau nhưng mà ảnh học ở trong quân đội á, nên là thời gian gò bó lắm. Không được xài điện thoại, rồi cũng không có được đi ra ngoài thường xuyên. Cái đợt đó là ảnh đi học ở ngoài ngoài Bắc á, ngoài Vĩnh Phúc á, là đợt đó là em đi ra ngoài đó thăm ảnh. Bữa đó dẫn đi phố cổ chơi ở ngoài Hà Nội, mà tật em á là kiểu hay đói bụng là cứ đòi ăn cho bằng được. Cái nhìn thấy bún ốc cũng đòi ăn, rồi thấy xiên nướng này kia, chả cớm cái gì cũng thích hết trơn, mà đòi cái gì anh cũng không cho ăn hết á. Cái em mới nói sao anh mới đi có thời gian mà anh thay đổi quá vậy. Đó giờ mình cũng ăn lề đường thôi chứ có gì đâu mà giống như giờ anh làm như là sang chảnh lắm vậy á. Em rưng rưng nước mắt luôn. Xong rồi cái lúc đó ảnh mới nói thôi để anh chở đi ăn, chở vô trong cái quán, cái nhà hàng sang trọng lắm. Cái đi lên cái mới thấy một cảnh tượng rất là lãng mạn, là có hoa hồng nè, rồi nến nè, rồi rải hoa hồng thành hình trái tim trên bàn, rồi có bánh kem luôn. Tại vì cái ngày đó là ngày sinh nhật của em luôn, mà cũng ngày 8 tháng 3 nữa. Đó cho nên là bày ra lãng mạn lắm. Mình đang bực bội, đang buồn lắm, muốn khóc luôn, tự nhiên cái vô cái thấy vậy, thấy bất ngờ. Cũng muốn khóc mà là khóc vì Hạnh phúc. Đó. đó là cái điều em mong muốn, nó vỡ hòa hạnh phúc vậy nó mới hay. Rồi bây giờ mình kể tật xấu đi nghe. Anh ấy có tật xấu gì? Ảnh á là rất là mê đá banh. Và với mê coi đá banh mà cũng mê đi đá banh nữa. Mới gần đây thôi, là tuần trước là sinh nhật em, về nhà mở cửa mở không được, thì xong rồi cái là thấy á, là tới khi mở ra thấy cũng tặng bánh kem cho vợ, rồi cũng đang làm gà để nấu cháo gà cho vợ ăn, thấy cũng bất ngờ lắm, rồi cũng đang vui lắm, mà chưa kịp hết bất ngờ nữa là nói anh đi đá banh nha, chút nữa anh về. Xong bỏ lại cho em nguyên bãi chiến trường luôn, là em phải làm tiếp 9 giờ mấy mới về tới, trong khi rồi xong mới ăn uống, lúc đó cũng trễ rồi. Rồi đá banh Vợ có mấy chồng. tiếng à? Đá banh Đá có banh tiếng chút rưỡi xíu à. là Ủa, anh mấy biết giờ tới mới đi chừng đá? nào. Dạ 7:30 à. Tức là đã đúng cái giờ vàng đó em. Rồi lúc mà về ăn sinh nhật là nhằm cái giờ bạc, rồi cái giờ mà cũng như đồng trì rồi đúng không? Đây là bị xếp sao đó. Thứ hai á là mê game, tối cứ ngủ cứ nghe gì chim sẻ đi nắng vậy đó. Vợ thì không ôm đâu, là ôm cái điện thoại coi game không á. Chim sẻ đi nắng hả? Dạ. Cái game tên kỳ vậy, cái game tên đàn bà quá vậy. Nó là thần tượng của em anh. Em chơi giải trí thôi nhưng cũng không có mê Để lắm. chế hay gì á. Mà mình Cứ nhằn vậy chứ em là cũng làm đâu đó là lên giường là cũng đấm lưng đấm chân xong rồi em mới dám coi, chứ mà em coi cái đó kể gì đâu mà chứ không đó kể đúng. kể Đúng không có kể mà kể cho chính xác. không có đủ. Với lại hay nhăn em lắm, mỗi lần đi đâu ra đường cái là nhăn, cứ đi đâu làm gì cái cũng nhăn em trơn, nhất là Có lý do hết anh. Vợ em thì được cái là làm cái gì cũng kỹ. Hên hôm nay là trang điểm đám cưới có cái anh kia anh trang điểm cho, chứ không thôi giờ không biết bắt đầu được chương trình chưa. Vậy đó hả? Dạ, đám cưới lúc nào em cũng tính trước rồi, là em trang điểm, ví dụ 5 giờ đám cưới là 2 giờ kêu em trang điểm đi, là đầu tư cho đi xăm chân mày xăm môi cho nhanh rồi, nhưng mà cái này như sao vẫn y như lỗ cũ. hàng của tám. Riêng em đó. Lùm thùm. Rồi nói chung là cũng quăng theo thứ tự, là cũng không có đến nỗi mà xách dép vô quăng trên giường, là cũng quăng dép ở dưới nền nhà, xong rồi sợi vớ, đó là đi tới đâu là quăng vớ, xong rồi vô trong rồi váy, xong rồi áo. Anh cũng có hơn gì đâu, anh lười tắm hơn gì nữa. Đó. Giờ bắt đầu kể. Không Thấy em chưa? Thấy chưa? trời, quân đội mà sao lười tắm được, Không ngày dám nào đâu, mới mỗi tắm. lần. Có chậm trễ trong việc tắm thôi. Rồi em mong muốn anh ấy thay đổi điều gì? Với mấy cái tật đó thì coi như là giờ ít đi chơi game với lại đá banh lại, dành thời gian cho em nhiều hơn. Còn em? Vợ em yên tâm về em lắm, tin tưởng là ở trong cái đó rồi thì còn cái gì Đúng mà rồi. ra ngoài được đâu. Có nghĩa là chồng sẽ ghen vợ hơn đúng không? Dạ. Chấp Dạ. nhận làm vợ của một người lính Chú bộ rồi đội. Dạ. thì thời bình Thiệt hay thòi. thời chiến gì cũng vậy đó. Dạ. Em phải chấp nhận cái đặc thù công việc của anh, ra là lúc nào mà bạn này bạn được nghỉ ngơi, bạn về nhà đó thì cố gắng sao mà chiều chuộng bạn một chút đó. Còn bạn này cũng phải tranh thủ đó, về được ngày nào á thì lo mà ôm ấp vợ đồ. Và chúc cho hai vợ chồng em
trong năm nay sẽ có một con chó vàng xuất hiện trong gia đình của mình, đến với gia đình của mình nha. Dạ. Dạ em trước đây là bạn của bồ cũ em, biết bồ cũ em với cô này nói làm sao rồi quyết định là làm mai em cho bà xã em. Còn bây giờ mời quý vị chúng ta cùng dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Trời ơi, cái nhìn hai chồng dễ thương quá vậy trời. Rồi chào hai em. Hai em giới thiệu về mình đi. Dạ em tên là Tăng Anh Huy, em năm nay 30 tuổi. Thì hiện tại em đang là nhân viên văn phòng, nghề nghiệp là IT. Em sinh ra là lớn lên ở Sài Gòn luôn. Dạ. Mời em. Dạ em là Quách Diễm Trang, năm nay em 29 tuổi. Dạ em lúc trước thì em có đi làm kế toán nhưng mà hiện giờ thì em ở nhà nội trợ. Người em cưới nhau bao lâu rồi? Dạ tụi em cưới nhau khoảng 1 năm 6 tháng rồi. Có em bé chưa? Dạ chưa. Chưa. Rồi hai em kể cho anh nghe là chuyện tình hai em bắt đầu như thế nào? Thì nguồn gốc là dạ em trước đây là bạn của bồ cũ em. Hấp dẫn rồi nha. Chia tay rồi thì cũng làm bạn bình thường thôi, em cũng không có kêu là mai mối gì cho em hết. Rồi không biết bồ cũ em với cô này nói làm sao rồi quyết định là làm mai em cho bà xã em. Ồ, là cô bồ cũ của em làm mai luôn. Dạ. Tại vì lúc đó là em chia tay bạn trai cũ rồi bạn bạn này thấy là em có một mình á, đi về một mình á buồn, rồi bạn này mới nói là giới thiệu chồng em cho em. Nhưng mà lúc đó là chỉ gửi hình qua rồi em với chồng em cũng có chat ở trên Facebook thôi. Thì Tết đó em về quê xong rồi em quay lên á thì nó mới điện, nó nói là nó có hẹn với anh này rồi. Nó sắp xếp xong hết rồi, hẹn nhau đi trà sữa. Em nói trời sao hẹn không hỏi em gì hết trơn. Nó nói xong hết rồi người ta đồng ý, giờ là đi thôi. Trời sao bạn em nhiệt tình dễ sợ luôn á. Lúc mà gặp nhau thì như Dạ không có ấn tượng tốt. Tại vì lúc mà gửi hình qua thì thấy ảnh mập hơn. Với lại tấm hình là ảnh không có cười mỉm thôi. Mà lúc em gặp ảnh ở ngoài thấy ảnh ốm quá. Mà xong cười ra thấy răng ảnh sống. Vậy còn em? Ui, gặp cô này thì sao? Thì bữa đó là ở quán trà sữa em ngồi, em tới trước em ngồi đợi thì ấn tượng của em cô này bước vô đầu tiên là cũng không có ấn tượng tốt luôn. Tại sao vậy? Tại vì cái mẫu người em thích đó là cái mẫu người con gái truyền thống, không có để móng tay là cắt ngắn, rồi không có sơn đồ, rồi tóc là để tóc đen tóc dài. Bữa đó bước vô một cái nguyên cái đầu vàng khè. Tới lúc tính tiền là lúc đó là anh này tới trước thì ảnh kêu đồ ăn sáng để anh ăn. Xong rồi 3 đứa bạn tới sau thì mỗi đứa đi trà sữa với ảnh đi trà sữa nữa. Xong rồi ngồi một chút xíu thì ảnh đòi về. Đã em không có ấn tượng tốt rồi mà mới ngồi chút xíu cái ảnh đòi về. Cái ảnh mới kêu người ta tới tính tiền. Thì khi mà cái bạn đó tới tính á, thì em nói thôi, em lịch sự em nói thôi để em trả cho. Cái xong cái ảnh nghe vậy ảnh để em trả luôn. Cái lúc xong về thì em có hẹn nhỏ bạn ra gặp, em nói kèo này thấy bộ không thơm. Thấy không được rồi, tao thấy từ tướng cũng không được, mà tao thấy đi lần đầu tiên mà để tao trả là tao thấy không ổn, mà trong khi ổng ăn nhiều hơn người ta nữa. Ủa em nghĩ sao mà em để cho bé này trả tiền hay vậy? Dạ tại vì lúc đó là em mới tốt nghiệp đại học ra, thời đó là em học trong trường em hiền lắm, không có kinh nghiệm yêu đương gì nhiều. Nên là thật tình là nói sao nghe vậy thôi. Bữa mà nói thầy bạn này trả, cái em nói thôi để em trả rồi, con này nó thôi để cái này trả. Thì vậy thôi trả luôn. Đó, người thật tình mà. Đây, thì em nghĩ là tại chắc không phải gặp lần đầu, biết sao còn bị mấy lần nữa thì lần này mình trả, lần sau mình trả lại. Rồi đến lúc nào thì hai mẹ mới kết nhau? Em thì em học IT, em biết sửa máy tính. Còn cô này thì học kế toán, không biết gì máy tính hết. Mà máy tính nhà cô này thì hư lên hư xuống hoài. Rồi có một bữa là làm bài kiểm tra hay luận văn gì đó, là cần gấp máy tính mà lúc đêm đó máy tính hư. Rồi kêu em chạy qua sửa luôn. Rồi sau đó là sửa nhiều lần lắm đúng không? Dạ, nó cứ hư hoài. Nói chung hai đứa phải cảm ơn cái máy tính. Là quen nhau, yêu nhau được là nhờ cái máy tính. Máy tính. Ai là người tỏ tình? Ổng là người tỏ tình. Em tỏ tình sao? Nhìn em chắc nghĩ em lãng mạn lắm đúng không? Thì bữa đó cũng như bữa bình thường thôi, là em vô công viên thôi. Rồi cái em tỏ tình trong công viên luôn. Em dắt vô em nói em làm con gái anh nha. Rồi xong. Trang nhận được cái lời tỏ tình đó làm sao? Em bị sốc. Tại em thấy tỏ tình gì mà không có hoa, cũng không có quà, không có gì hết, mà cũng không có sự chuẩn bị gì hết, giống như vô cái hứng là nóng nói hay sao. Rồi xong sao em cũng chấp nhận. Rồi ba mẹ em gặp anh này á là có ưng liền không? Dạ có ưng. Thì sau đó mấy tháng là Tết á,
thì em mới mời ảnh là với lại xin ba má với là cho dẫn ảnh về quê. Em là người ở Sóc Trăng á, từ đây xuống đó thì cũng xa, mà ảnh á thì là con một, mẹ cưng dữ lắm, cho nên hôm bữa xuống á là mẹ bao nguyên cái xe 16 chỗ cho mình ổng đi xuống. Tới lúc ổng xuống ai cũng ra nhìn hết trơn, giống như chuyện lạ vậy, có mình ổng bước xuống xe mà nguyên cái xe 16 chỗ. Ở về dưới ba mẹ nhìn ảnh sao? Lần đầu á là mẹ em á nói thì thấy ổng hiền, nhưng mà mẹ em kêu ra nó nhỏ hỏi thằng này nó có BD không, sao con thấy nó ốm cái gì. Em nói không, tại vì ổng ốm vậy thôi, nhưng mà ổng không có phải là Ổng men lắm. Dạ. Rồi sau đó thì bao lâu tụi em mới đám cưới? Thì quen nhau là khoảng 6-7 năm gì đó. Rồi là sau đó tụi em mới đám cưới với nhau. Thì trong cái lần 6-7 năm đó là cũng gây lộn gây nhau rồi qua lại rồi cũng chia tay 3-4 đợt vậy. Chia tay gì mà 3-4 lần dữ vậy trời. Quen với ảnh chán lắm chị. Sao vậy? 7 năm quen nhau luôn, ảnh tặng cho em chỉ duy nhất có một cây bông hồng thôi, mà lần đó là em bức xúc quá, em kêu á, em nói là ngày mai qua phải có cái bông hồng cho em thì em mới đi chơi, không thôi em không đi chơi. Rồi có một lần đó là đi 8 tháng 3, ảnh qua, ảnh đi tay không vậy qua, em thấy cũng hơi buồn, cái chở nhau đi chơi, cái em thấy ngoài đường người ta bán bông quá trời luôn, cái em thấy ảnh chạy gần vô đó, em tưởng ảnh mua, ảnh chạy vô ảnh chỉ em nói trời bữa nay 8 tháng 3 người ta bán hoa quá trời luôn. Tại sao vậy Nguyên? Dạ tại hồi đó giờ chưa bao giờ mua bông tặng ai bao giờ hết, bởi vì mình có cảm giác mình vô mình tự nhiên đang chở bồ phía sau mà vô mua bông cái cầm tặng liền, thấy kỳ kỳ sao. Tới nỗi cái hỏi lúc mà cái nụ hôn đầu á là dạ em chủ động. Tới lúc hôn là em phải chỉ cho ảnh là mấy ngày sau anh mới hôn được chứ ảnh. Giờ thành thạo chưa Nguyên? Dạ giờ đỡ Giờ thành thạo chưa? Giờ đỡ, mới đỡ thôi à, chứ chưa có thành thạo. Rồi á, nói nghe nè, rồi em chỉ cho cách hôn, rồi tới lúc mà cưới ổng rồi đêm tân hôn mà ai chỉ cho ai? đêm tân hôn nó cũng chày chặt, nó cũng có Thì Chặt chắc chặt là quá hả? thôi kể luôn đi. trước đó là tưởng đêm tân hôn là như bình thường như người ta, mà dạ em là đó giờ chưa có biết gì về mấy cái đó. Trước cưới á, hay có cái tâm lý sợ, rồi bắt đầu đi hỏi mấy đứa mà bạn mà cưới rồi á, hỏi nó đêm đầu sao, tụi nó mô tả cái gì mà giờ căng thẳng lắm. Rồi bữa đó em vừa đụng vô người cái là la, đụng vô người cái Đụng là la, đụng là Trời la. ơi! Em nói để cho biết luôn. Bạn em nó nói cái gì mà em lại sợ vậy? Thứ nhất là do ở dưới quê á, người ta còn phong kiến lắm nên mẹ cũng không có dạy nhiều về cái chuyện này cho biết nữa, thì chỉ biết là đi hỏi mấy đứa bạn thôi. Rồi mấy đứa kia thì nó nói này nói kia, nói đau nói gì nghe sợ. Rồi thêm chồng em thì hồi đó giờ cũng chưa có kinh nghiệm nữa. Nó cứ chập vụ chạy hoài tới đúng một tuần sau. Một tuần sau là mọi thứ mới ổn. Rồi bây giờ cưới nhau về năm mấy rồi đó, thấy chồng em hiền quá, với ngay ti nữa, có tật xấu chắc là ít lắm đúng không? Cũng chỉ có mỗi cái là mê chơi game cực kỳ. Đám cưới xong á thì về dọn nhà em thấy xong mấy cái thùng mấy cái hộp á mới quá, hỏi ra thì mới biết là trước khi cưới đó tiền dành dụm bao nhiêu đó hắn ta đem đi nâng cấp máy tính hết. Tại vì hắn ta biết á là vợ cay quá là về là không có thể nào nâng được, cho nên là bao nhiêu tiền đem đi nâng hết. Vậy thôi đó hả? Không có cái tật gì xấu? Ổng tắm lâu, mỗi lần ổng tắm là khoảng 30 phút. Đầu tiên ổng về quê em lần đó đó là ổng tắm 30 phút mới xong. Mà ở dưới quê á, mỗi nhà chỉ có một cái toilet thôi. Mà toilet nhà em là vừa phòng tắm, phòng vệ sinh chung luôn. Ổng cứ tắm vậy rồi ngoài nhà em cứ đứng xếp hàng ở ngoài đợi. Ba em mới nói mai mốt nó về làm gã nhà này á, thì cất cho nó cái toilet riêng. Ai mà bắt cầu đợi nó xong chắc đi ra quần. Tới giờ ảnh cũng còn tắm lâu vậy á. Sao vậy? Vậy Sao vậy? dạ tại vì cái tật em tắm á, là lúc mà thoa sữa tắm lên á, sữa tắm vỏ nước xong nó còn cái nhớt lại. Không có chịu được. Dạ, em có cảm giác như là nó chưa sạch á, em ngồi em chà hoài à. Rồi vậy tật xấu của vợ làm sao? Dạ em thì dễ thương cái gì cũng được hết. Có cái là hay tính toán chi ly tiền bạc lắm. Rồi hay có cái tật là kêu đồ ăn ra rồi tính tiền, lúc người ta tính tiền so tiền ở trên này với tiền dưới quê. Kêu tô bún bò ra là tính coi cái này 4 nhiêu tiền, thật nhiêu tiền rồi tính tiền vốn vậy người ta lời, trời ta lời được quá trời luôn. Thôi Trời ơi! lần sau không ăn nữa, thôi lần sau mua thịt đồ về mình tự nấu.
Rồi còn chuyện gì nữa không? Về tiền bạc là quản lý chi ly lắm, với lại mua đồ á là chỉ mua số lượng thôi chứ không cần chất lượng. Ví dụ như là mua nhà tính bàn bạc mua cái máy lạnh đi, là mua cái máy nào miễn nó ra hơi lạnh là được. Phải lâu đúng không? Rồi thế mong muốn Trang thay đổi điều gì Huy? Mong muốn vợ là tiêu xài là thoải mái hơn xíu nữa, tại vì cái mức sống trên này nó không có giống dưới quê, nên nó cái nào mình chấp nhận được thì mình cứ chấp nhận thôi. Với lại thoải mái với em xíu, đừng có giận hờn vu vơ nhiều quá. Cái gì có gì không vừa ý thì cứ góp ý thẳng thắn, hai vợ chồng nói nhau thì sửa chứ không có gì. Hay có giận là cái im re quay mặt vô tường ngủ rồi em không biết, nhiều khi em không biết tại sao em bị giận luôn. Rồi Trang? Em chỉ mong muốn là ổng lười làm việc nhà lắm, ổng siêng làm việc nhà chút xíu, với lại ổng không có thích vô bếp, mà em hỏi lỡ như mai mốt em bệnh hay gì rồi sao. Ổng nói bệnh thì nấu mì gói cho ăn. Em nói trời đang bệnh mà nấu mì gói cho ăn chắc bệnh thêm. Ổng nói không, mấy ra cháu cai thị mua cháu cho ăn. Còn game thì không cần bớt chơi, tại vì giờ em cấm em không cho chơi nữa. Biết luôn nè, rất là giận hờn vu vơ là những cái lúc mà tự nhiên nó nhớ chực tới cái chuyện làm biếng, làm việc nhà, làm biếng nấu, đúng không? Lỡ mình bệnh hay lỡ mốt mình sanh mình đẻ rồi lúc đó ai nấu cho mình, đúng không? Chứ đâu phải là vu vơ giận phải có cớ chứ. Bữa ta khùng hay sao tự nhiên giận vu vơ. Chỉ có điều là em không chịu nói thôi, đúng không? Dạ. Mà bạn này thì không có khả năng mà suy đoán được là lý do tại sao em giận. Thành ra là em nói đi chứ em đừng có để bản đoán chi cho mệt. Ha Cưng ha? Dạ. Ok. Trời ơi, chúc hai đứa hạnh phúc nha. Dễ thương quá. Thôi chúc cho hai em sau ngày hôm nay về hai vợ chồng sẽ vui vẻ, hòa hợp với nhau hơn, Dạ. ha, và mau chóng có tin vui, ha. Và bây giờ sẽ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là 1 năm sử dụng sản phẩm dầu nành cao cấp của công ty dầu thực vật Tường An, được chiết xuất từ 100% đậu nành nguyên chất tự nhiên, cho các món ăn thơm ngon tinh tế, yêu thương gửi trọn. Và món quà thứ hai đó chính là một phiếu mua hàng điện tử tại chuỗi siêu thị nội thất và trang trí U3 trị giá 2 triệu đồng, chất lượng thiết kế Thụy Điển dành cho ngôi nhà Việt với phương châm biến ngôi nhà thành tổ ấm. Và món quà thứ ba đó chính là một voucher giày và túi xách tại hệ thống Vascara trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chui đồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của người đẹp Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đôi lưng lại. Nghe rõ nha. câu hỏi nha. Chồng của bạn ghét ăn loại trái cây nào nhất? Phi Trang, chồng của bạn ghét món gì nhất? Khoai sống, sầu riêng. Trời ơi, tất bốt rồi. Thanh Tịnh ghét loại trái cây nào nhất? Vú sữa, không ghét trái nào hết. Rồi, tất bốt luôn. Mời hai chú rể bước lên một bước, nhìn nhau, con quánh tù xì nhau. Được ha? 1, 2, xì. Rồi, như vậy Huy và Trang chọn lựa một trong 4 màu sắc này. Chọn đi. Màu xanh. Không lẽ định mệnh của tôi nữa. Mời hai em, màu gì? Hường. Màu hồng. Rồi. Bây giờ Thuận và chị Hồng Vân sẽ mở trước nha. Rồi, mời quý vị chúng ta cùng đếm nào. Và bây giờ mời hai cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị mở lên. 1, 2, 3. Trời ơi. Như vậy tuần này khán giả của chúng ta sẽ có 2 cơ hội nhận được 2 phần quà. Đó chính là 1 năm sử dụng dầu nành cao cấp của công ty dầu thực vật Tường An và một voucher mua hàng điện tử tại chuỗi siêu thị nội thất và trang trí U3 trị giá 2 triệu đồng. Tuy nhiên, để nhận được các phần quà này chúng ta phải trả lời đúng 2 câu hỏi mà chị Hồng Vân nêu ra. Và câu hỏi đáng như sau. Cô vợ ở cặp đôi thứ nhất làm nghề gì? A. Kế toán. B. Tư vấn bán hàng. C. Nhân viên ngân hàng. Và câu thứ hai, có bao nhiêu người đoán đúng giống như bạn? Đến đây, thời lượng phát sóng dành cho chương trình Vợ chồng son tuần này chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22 giờ tối Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.
Đang xem phim, giữa chừng phim thì bạn trai em đến đón em về. Bắt em phải đưa đi xuống gặp mặt người bạn trai đó. Mà lúc đó em cũng đâu biết ông này thích em đâu. Game 8 năm nay rồi. Đi về quê em làm, em say nắng một anh chàng trong công ty. Chồng em tình cờ biết được, cuối cùng em mới nói là em chia tay với ổng. Xin hẹn gặp lại tất cả mọi người vào lúc 22 giờ tối Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.